Nếu có một quốc gia ở châu Âu khiến thế giới thắc mắc tại sao họ lại kỳ quặc như vậy thì đó chính là nước Anh. Bởi trong khi cả châu Âu hào hứng đổi mới, chạy theo những xu hướng công nghệ, thời trang, chính trị, thì người Anh vẫn giữ những thứ nghe như từ thời Victoria. Họ vẫn lái xe bên trái khi mà phần đa thế giới đã đi bên phải, uống trà đúng kiểu quý tộc, vẫn duy trì hoàng gia và các nghi lễ từ mấy trăm năm trước. Ở Anh, cái gì cũng có thể đổi, nhưng truyền thống thì không. Câu hỏi là, vì sao lại như vậy? Vì sao một dân tộc từng tạo ra cách mạng công nghiệp, từng đổi mới cả thế giới, nhưng bản thân họ lại bảo thủ đến mức mang tiếng luôn? Vì sao Anh Quốc luôn muốn đi theo con đường riêng của mình, từ chính trị, văn hóa đến đời sống hàng ngày? Và vì sao họ bảo thủ? Muốn hiểu vì sao họ bảo thủ thì cứ nhìn vào đời sống. Người Anh uống trà đúng nghi thức. Họ ăn món Sunday roast đã tồn tại từ thế kỷ thứ 15. Họ xem trọng quán rượu cổ giống như một nơi kết nối cộng đồng, không thay đổi hàng trăm năm. Họ vẫn lái xe bên trái vì từ thời Trung Cổ, kỵ sĩ đi bên trái để rút kiếm thuận tay phải. Họ dùng đơn vị đo lường là inch, dặm, gallon trong khi cả thế giới đã dùng hệ mét. Nghe có vẻ thì rất là nhỏ nhặt, nhưng những chi tiết ấy đã phản ánh một tư duy. Họ khác biệt và họ luôn muốn giữ cái khác biệt đó. Một dân tộc càng tự hào về bản sắc thì càng bảo thủ với bản sắc đó. Muốn hiểu người Anh hãy nhìn bản đồ của Anh. Anh nằm tách biệt khỏi lục địa châu Âu bởi eo biển Manx, eo biển tách với nước Pháp. Trong lịch sử, nó chính là bức tường tự nhiên vững chắc đến mức Napoleon cũng không vượt qua nổi. Hitler cũng bó tay, còn người bình thường thì vài thế kỷ chẳng mấy khi sang Pháp, chứ đừng nói đến di cư rầm rộ. Sự tách biệt ấy khiến người Anh gần như sống trong một hòn đảo văn hóa cô lập. Ở châu Âu, bạn có thể đi bộ từ Pháp sang Đức, từ Đức sang Áo, từ Áo sang Ý. Văn hóa pha trộn, ngôn ngữ ảnh hưởng lẫn nhau, sự thay đổi diễn ra liên tục. Nhưng nước Anh lại nằm ngoài dòng chảy giao thoa ấy. Họ ít bị ảnh hưởng, ít bị xâm lược, ít phải thay đổi để thích nghi với thế giới bên ngoài. Khi người ta không bị buộc thay đổi, họ sẽ dần hình thành tư tưởng, cái cũ là thứ an toàn nhất. Thêm vào đó, Anh là quốc gia có khí hậu âm u, mưa nhiều, gió lạnh. Thời tiết như vậy khiến con người thích ở nhà nhiều hơn là ra ngoài. Họ cũng sinh hoạt đều đặn theo một thói quen. Họ ít sôi nổi, ít bốc đồng. Họ ưu tiên sự ổn định và họ thích những thứ quen thuộc. Trong một môi trường ít biến động, văn hóa bảo thủ trở thành một điều tự nhiên. Nó giống như một ngôi nhà cổ trăm tuổi vẫn đứng đó, không phải là đẹp nhất nhưng lại là bền nhất. Và người Anh tự xem mình chính là ngôi nhà ấy. Tiếp nữa, họ có lịch sử ổn định. Trong khi Pháp thay đổi chế độ 5 đến 6 lần, nào là quân chủ, nào là cộng hòa, nào là đế chế, rồi lại là cộng hòa. Đức cũng trải qua thống nhất, chia cắt, thống nhất. Nga thay đổi từ Sa Hoàng sang Liên Xô, rồi lại sang nước Nga mới. Thì Anh gần như vẫn giữ nguyên một hệ thống chính trị trong hơn 1.000 năm. Không có đảo chính, không có cách mạng đẫm máu, không có thay đổi triều đại kiểu lật đổ và dựng mới hoàn toàn. Người Anh luôn đi theo một con đường riêng, thay đổi từ từ và không làm gì một cách quá sốc. Sự ổn định này khiến người Anh phát triển tư duy. Hệ thống của họ đã chạy tốt hơn 1.000 năm. Vì sao lại phải phá? Vì sao lại phải thay đổi? Chính vì vậy những truyền thống được giữ gìn một cách kín cẩn, từ nghi lễ hoàng gia đến cách tổ chức quốc hội, từ trang phục học thuật Oxford đến tư tưởng pháp lý cổ xưa. Cái gì tổ tiên để lại thì họ xem như là báu vật. Và không nơi nào tôn thờ truyền thống như nước Anh khi nói đến hoàng gia. Nếu bạn từng xem lễ đăng quang của vua Charles đệ Tam vào năm 2023, bạn sẽ thấy phần lớn nghi thức đó giống hệt cách đăng quang của các vua, thậm chí là từ thế kỷ thứ 10. Áo choàng vẫn là loại vải nhung đỏ từ thời Trung Cổ. Vương miện vẫn là biểu tượng được làm từ khoảng thế kỷ thứ 17. Nhạc lễ, cầu nguyện, trình tự, từng bước đều được giữ nguyên như cũ. Đối với người Anh, hoàng gia không chỉ là một gia đình danh giá và nổi tiếng. Hoàng gia là sợi dây nối liền quá khứ với hiện tại. Khi bạn có một biểu tượng hàng nghìn năm không đổi, thì tâm lý chung sẽ là những gì thuộc về truyền thống thì tốt nhất đừng có đụng vào. Châu Âu có hoàng gia của nhiều nước, nhưng Anh là nước duy nhất biến nó thành một nền văn hóa trung tâm, ảnh hưởng mọi lĩnh vực, từ nghi lễ, trang phục đến tư duy chính trị và tiếng Anh chuẩn. Hoàng gia cổ đồng nghĩa với truyền thống cổ, và truyền thống cổ thì cũng đồng nghĩa với một xã hội bảo thủ. Không thể nói về tính bảo thủ của người Anh mà không nhắc đến đảng bảo thủ. Một đảng nghe tên đã thấy bảo thủ rồi, một trong những đảng chính trị lâu đời nhất hành tinh. Và điều quan trọng, đảng này cầm quyền trong phần lớn thời gian nó tồn tại suốt 200 năm qua. Khi dân bầu một đảng tên là bảo thủ liên tục, bạn hiểu xã hội đó nó đang đề cao cái gì. Người Anh không thích cực đoan, không thích thay đổi ồ ạt, không thích chính sách sốc. Họ muốn đổi mới có kiểm soát, chậm, chắc và không phá vỡ truyền thống. Brexit chính là biểu hiện rõ nhất, một sự quay về truyền thống của quốc đảo, tách khỏi lục địa, làm mọi thứ theo cách rất Anh và cực kỳ Anh. Và một trong những căn nguyên sâu của tính bảo thủ nằm trong hệ thống pháp lý, tức là luật gọi là luật án lệ. Nguyên tắc là hôm nay xử ra sao, ngày mai xử như vậy.
năm nay xử ra sao, 100 năm nữa vẫn xử như vậy. Muốn thay đổi thì phải chứng minh người xưa đã làm sai. Điều này tạo ra một thói quen. Họ trung thành với tiền lệ. Họ trọng sự đúng đắn ở trong quá khứ. Não bộ luôn ưu tiên tính ổn định và tránh những cải cách quá mạnh. Nền tảng luật pháp mà bảo thủ như vậy thì xã hội bảo thủ cũng là điều hiển nhiên. Nếu một quốc gia làm quen với việc cái gì cũng theo lối cũ, dân của quốc gia đó cũng quen với nó từ nhỏ đến lớn. Chính vì thế người Anh từ suy nghĩ đến hành động đều rất có khuôn khổ, không thích phá cách, không thích đột ngột thay đổi. Hãy lấy ví dụ về giáo dục. Nhắc đến Anh là nhắc đến Oxford và Cambridge, hai trường đại học gần như là giá nhất thế giới còn hoạt động liên tục. Bạn bước vào Oxford, bạn sẽ thấy những tòa nhà cổ từ 700 đến 800 năm. Có những cái đồng phục giống như trong phim Harry Potter hay lễ tốt nghiệp mang phong cách Trung Cổ. Rồi cả bài hát, biểu tượng, nghi thức cũng không thay đổi qua hàng thế kỷ. Giáo dục Anh không dạy học sinh hãy đổi mới mọi thứ, mà dạy là hãy tôn trọng truyền thống, đổi mới nhưng không phá vỡ cấu trúc gốc. Sinh viên ra đời, đi làm cũng mang theo cái tư duy ấy. Tư duy đó lại tái tạo xã hội. Cả hệ thống vận hành âm thầm nhưng mạnh mẽ theo nguyên tắc. Những điều đã tồn tại lâu đời, đáng được tôn trọng. Đó chính là định nghĩa của bảo thủ. Và một trong những điều thú vị về người Anh chính là sự lịch sự của họ. Và cái sự lịch sự này cũng mang tính bảo thủ. Họ coi trọng hàng lối, trật tự xã hội và những nghi thức ứng xử. Cái gì có khuôn khổ, có quy định, họ đều nghiêm túc làm đúng. Người Anh không thích nói to, không thích thể hiện cảm xúc quá mức, không thích tung hô ồn ào, không thích tranh luận nảy lửa nơi công cộng và cũng không thích phá vỡ truyền thống. Trong văn hóa Anh, ai cư xử đúng mực, kiềm chế được bản thân, tuân thủ luật bất thành văn sẽ được coi là người có giáo dục. Và vì vậy, họ nghiêng về việc duy trì những khuôn mẫu đã tồn tại từ lâu. Người Anh cũng từng sở hữu đế quốc rộng lớn nhất lịch sử. Họ từng thống trị biển cả, dẫn đầu công nghiệp, tạo ra hệ thống ngân hàng thế giới. Ngôn ngữ của họ trở thành ngôn ngữ toàn cầu. Một dân tộc từng đứng đầu thế giới thì thường có tâm lý: chúng tôi đã đúng, truyền thống của chúng tôi đã mang lại quyền lực, vì vậy hãy giữ nó như vậy đi. Không ai muốn thay đổi công thức giúp mình thành công. Giống như một đội bóng từng vô địch bằng 4-4-2, họ sẽ rất ngần ngại bỏ sơ đồ đó, dù bóng đá hiện đại thì đã chuyển sang một sơ đồ nào đi chăng nữa. Đế quốc giúp người Anh tin rằng bảo thủ không phải là tụt hậu, bảo thủ vì họ đúng, vì họ chính xác. Tóm tắt lại, tính bảo thủ của người Anh đến từ địa lý cách biệt, lịch sử ổn định hàng nghìn năm, hoàng gia mạnh mẽ, pháp luật dựa trên tiền tệ, giáo dục cổ điển, văn hóa lịch sự, trật tự, đời sống gắn chặt với truyền thống, niềm tự hào của một đế quốc và hệ thống chính trị giàu truyền thống bảo thủ. Khi ta ghép lại, ta thấy người Anh không bảo thủ một cách mù quáng. Họ bảo thủ có lý do, có nền tảng, có lịch sử. Và chính cái bảo thủ ấy tạo ra một nước Anh rất Anh, chỉn chu, trật tự, truyền thống, kín đáo nhưng sâu sắc. Có thể họ không chạy theo xu hướng của thế giới, có thể họ không tự tạo xu hướng riêng, họ không thích thay đổi quá nhanh, họ thích cái gì bền, ổn định và đã được thời gian chứng minh. Và dù đôi khi khiến những người nước ngoài cảm thấy kỳ lạ, khó hiểu, nhưng chính tính bảo thủ ấy giúp nước Anh giữ bản sắc mạnh mẽ hơn bất kỳ quốc gia châu Âu nào khác. Một dân tộc uống trà để giải quyết mọi vấn đề, đội mưa đi làm mà vẫn giữ nụ cười và luôn chọn sự ổn định thay vì hỗn loạn. Đó là người Anh và đó là lý do vì sao họ lại bảo thủ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.